Bây giờ mình sẽ khâu lót túi nha các bạn. Và ở đây khi khâu lót túi mình sẽ dùng chỉ Lion. Cái chỉ này thì mình sẽ không có bị rối khi mà mình khâu lót túi nha các bạn. Mình sẽ đặt cái này, mình cắt dư quá trời dư luôn đó. Đó. Các bạn sẽ ướm cái miếng lót vào. Đó. Mình cắt dư quá, thấy cái vải này nó dễ sổ, mình cắt dư để mình chừa hao. Mình cũng không có phải là người biết mê vá. Đấy, các bạn cứ làm sao cho nó đẹp là được ha. Nó chưa thẳng thì tí mình kéo cho nó thẳng. Cái vải gấm này thì khó. Sau khi mình căn chỉnh vải cho nó thẳng rồi thì mình bắt đầu khâu thôi. Đây. Mình khâu mẫu cho các bạn một chút nhé. Mình dùng chỉ một, mình khâu chỉ đôi dày lắm. Các bạn khâu như vậy nó đỡ bị lộ chỉ ha. Rồi các bạn cứ khâu cho đến hết, khâu đến đâu thì mình sẽ tháo cái kẹp đến đó. Rồi các bạn khâu lót hết tất cả các miếng móc nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lót cái tấm thân sau và nắp. Thì để lót tấm thân sau và nắp thì mình sẽ khâu cái phần phía cái nắp trước. Bởi vì mình khâu rồi mình gắn vô cho nó dễ nè, mình gắn cái khóa vào cho dễ nè các bạn. Chứ mình khâu sau thì khi mình gắn vô tại vướng cái phần lót này mình sẽ không nhìn thấy cái ô can vét. Để mình lót cho nó chính xác với cái khóa mà mình đã gắn ở cái phần thân trước. Rồi trước tiên thì các bạn sẽ đặt tấm lót lên, rồi các bạn sẽ căn cho đều. Nếu mà các bạn không có túi, nếu mình không có làm cái túi bên trong như thế này thì mình căn rất là dễ. Mình chỉ cần căn cái phần này rồi mình khâu lại thôi. Cái phần mình căn cái khóa cho nó bằng, cho nó cân xứng với cái đáy này. Rồi bên hông hai bên này cho đều, để cho chủ yếu cho cái túi mình nó đẹp. Thì căn xong rồi thì mình sẽ bắt đầu khâu. Thì khâu thì mình sẽ khâu cái phần nắp trước. Lúc này mình sẽ gỡ một phần ra để mình luồn cái và đáy. Sau đó mình gắn hết tất cả các tấm móc lại rồi ráp và phụ kiện vào. Sau đó mình móc quai. Và bây giờ mình sẽ móc phần thân sau và nắp. Lấy kim đâm vào cái mép của cái phần vải lót này, rồi các bạn khâu. Nếu các bạn có chỉ màu cùng màu thì với miếng móc với miếng lót thì càng tốt, còn không thì các bạn sử dụng chỉ nào cũng được. Để không lộ thì các bạn cứ theo dõi nhé.
khâu này là để giấu cái chỉ nó đi, mình siết vào là sẽ không có thấy được cái phần chỉ. Mình khâu lót túi vào. Đấy, mình sẽ khâu cho đến qua cái phần khóa một chút xíu, mình sẽ khâu đến đây nữa. Tí mình kéo sợi chỉ chặt vào thì cái chỉ nó sẽ khít lại, không thấy nữa. Rồi, các bạn làm đi nhé. Rồi đến đây thì mình khâu được một đoạn này. Bắt đầu mình gắn cái túi, cái khóa túi vào. Cái phần này là khoảng 8 ô canvas, khoảng cách nhau. Gỡ cái phần đánh dấu ra. Đó, mình gắn vào. Mình sẽ xuyên nó qua. Các bạn từ từ xuyên qua nhé. Mình sẽ xác định cái khóa nó nằm đâu. Mình sẽ đếm nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Và cái khóa nó sẽ nằm ở canvas thứ 16. Rồi mình đánh dấu vào đây để mình đưa cái khóa này vào. Từ từ mình sẽ xuyên qua nhé. Xuyên hai bên, mình xác định lỗ đấy và lỗ này mình xuyên qua. Rồi mình sau một hồi vật lộn thì mình cũng gắn khóa vào được. Bây giờ mình sẽ siết thật chặt. Để gắn được cái khóa này thì các bạn sẽ gắn cái này trước, rồi mới xuyên qua cái canvas, rồi mình mới nẹp miếng này vô và khóa lại. Sau đó mình sẽ làm công tác là khâu lót cho hoàn thiện cái túi này. Thì để khâu lót thì các bạn sẽ căn chỉnh lại để cho nó đều. Để cho dễ dàng thì mình sẽ sử dụng cái kẹp để giữ cố định cái vải lót này và tấm móc. Sau khi mình giữ cố định thì mình sẽ đo lại cho cái tấm vải lót này nó đều. Mình sẽ cân lại. Nếu chưa đều thì mình sẽ, cái này có vẻ này mình lại tháo ra thôi.
Đó, các bạn sẽ căn chỉnh, sau đó mình tiếp tục khâu cho đến hết nhé. Sau khi mà các bạn lót túi xong thì mình bắt đầu tiến hành ráp những miếng móc này vào với nhau. Đây là tấm thân trước, đây là tấm thân sau và nắp. Đây, mình cũng đã lót hết rồi. Còn đây là hai tấm hông nè. Hai tấm hông thì các bạn đưa cái mà sợi dư phía trên và mình sẽ gập ngược lại ở phần trên này để cái túi nó vào khớp với nhau, nó không có bị cứng. Các bạn cứ gập này một phần tí xíu này thôi. Rồi thì những sợi thừa này thì các bạn sẽ dùng để khâu các miếng lót lại với nhau. Đó. Cứ sợi thừa là này, thì mình có thể khâu như thế này, chạy theo như thế này, hoặc là các bạn thấy sợi thừa ở đâu thì các bạn khâu như vậy, và chỗ nào thiếu thì mình lấy thêm sợi mình sẽ khâu vào, và mình khâu vào bằng một cái khung khâu thế này. Trước tiên mình sẽ khâu cái phần thân trước với phần thân sau này, và khâu xong thì mình sẽ khâu cái phần đáy luôn. Xíu chờ anh gào về nhé. Rồi mình sẽ khâu cái phần này trước. Thực ra là cái số lượng cái mũi ở cái phần bên hông và phần thân trước này sẽ không có bằng nhau, bởi vì cái cắt móc, cái họa tiết nó khác nhau, cho nên mình sẽ căn cho hai cái phần nó phải bằng nhau. Đây. Các bạn cứ khâu qua khâu lại giữa các mũi, mình để vào cho nó gọn hơn. Nếu mà cái mũi nó không bằng nhau thì mình có thể mình phân chia cho nó đều này, giống như cái mũi mình đang nó bắt đầu nó bị lật. Đó, các bạn để ý nhé. Thì mình sẽ lại lấy mũi này mình đưa vào cái mũi cũ ở bên kia. Đó là một mũi bên này, hai mũi bên kia, rồi tiếp tục mình khâu. Các bạn khâu thì nếu mà các bạn không đếm mũi để phân chia ra thì mình sẽ căn làm sao mà ở trên và dưới bằng nhau.
Trên này lại trùng nữa này. Mình chỉ khâu lên khâu xuống như vậy thôi, và khâu xung quanh tấm móc. Rồi, mình đã khâu xong cái phần thân trước và bên hông của phần bên trái. Và sau đó mình sẽ khâu cái phần bên hông của phần bên phải. Sợi thừa mình cứ để đó để lát mình khâu tiếp. Mình cũng làm tương tự như vậy. Mình sẽ lấy cái mũi đầu tiên bên này. Ở trên thì mình sẽ đi 2-3 lần để cho nó chắc. Hai 2 cm. Các bạn cứ đi cho đến hết luôn nhé. Sau khi mình khâu xong hai cái phần hông với phần thân trước rồi thì mình tiếp tục khâu qua cái phần mà sợi thừa ở bên này, ở bên cái phần hông. Mình sẽ khâu cùng với cái thân sau và nắp, và mình sẽ khâu ngay cái chỗ đánh dấu. Các bạn sẽ ướm vào. Phần đánh dấu của thân sau nhé. Sau khi khâu đến hết phần thân sau và bên hông thì mình sẽ nối với phần đáy. Mình sẽ để sợi dư bên kia. Còn không thì các bạn sẽ lấy sợi ngoài và các bạn sẽ khâu theo cái cắt của mình. Mình sẽ hướng dẫn làm cái phần quai. Rồi.
Mình sẽ móc một hàng là 4 mũi móc đơn, 2 3 4, sau đó quay đầu và tiếp tục móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn. Các bạn móc chặt tay, không có thêm mũi móc xích ở đầu hàng. Quay đầu và tiếp tục móc, và các bạn móc cho mình là khoảng 100 hàng, hoặc là các bạn móc đến chiều dài là 40 cm thì mình sẽ móc cái khoen này vào cái đầu bên kia. Các bạn tiếp tục móc nhé, móc cho đến 40 cm. Sau khi các bạn móc được chiều dài là 40 cm thì mình sẽ móc cái phần, mình sẽ móc cái khoen u vào là để kết thúc. Các bạn sẽ để như thế này. Và móc bình thường. Rồi sau đó các bạn sẽ giấu cái mối này đi. Rồi, mình sẽ dùng kìm mình mở xích ra. Vẫn chưa vào được. Sau đó mình dùng cái kìm mình kẹp lại.